Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút Pro. Nối tiếp tập trước, sau khi Tần Mục flex màn càn quét kho báu Hoàng Kim Cung thì ai nấy sắc mặt đều tối sầm lại. Lời khiêu khích như đổ thêm dầu vào lửa khiến ban công thố dù cố giữ mặt lạnh nhưng hai gã đại vu đằng sau đã hoàn toàn mất đi sự nhẫn nại. Gã đại vu thân người đầu chim lập tức cất tiếng hú chói tai như vô số kim bạc đâm thẳng vào hồn phách mọi người. Sau lưng gã, đôi cánh kim quang rực rỡ dang rộng, vỗ mạnh phóng ra vô số lông vũ màu vàng, tụ lại thành một luồng sáng chói lóa đâm thẳng về phía Tần Mục. Đồng thời, hai chân hắn biến thành móng vuốt sắc bén vồ mạnh xuống đầu Tần Mục. Đối diện công kích đang lao tới, hai mắt Tần Mục phát sáng, hắn hào hứng hô lên, biến hóa trong Vu Tôn Lâu Lan Kinh thật thú vị, người là đệ tử của Vu Tôn đã tu luyện thành thần thông. Vừa dứt lời, hai thanh đao mổ heo sau lưng Tần Mục lập tức bay ra, tiếng va chạm len keng vang lên như mưa xối xả, đao quang bùng phát đập tan luồng lông vũ màu vàng. Không dừng lại ở đó, kiếm quang như tơ lụa dài 3 trượng 7 thước, đan thành một đường chém đứt gọn sờ chiếc móng vuốt đang bổ xuống đầu mình. Tần Mục lập tức áp sát, xoay ngược tay cầm đao, vung một đao cho gã đại vu đầu chim kia ngã gục tại chỗ. Chưa kịp dừng tay, gã đại vu còn lại đã dùng mình biến thành người khổng lồ, thân người đầu voi, vung nắm đấm to như ngọn núi đấm xuống. Tần Mục vứt đao quay người, nguyên khí bùng nổ làm dây buộc tóc nổ tung, mái tóc đen nhánh dựng ngược xung thiên, bùm, hai quyền va vào nhau, cơ bắp toàn thân Tần Mục cuộn lên như mãng xà bò trườn dưới da. Hắn vận chuyển Cửu Long Đế Vương công, kết hợp Như Lai Đại Thừa Kinh, biến ra hình ảnh đại Phật có thanh long cuộn quanh người. Ngay khoảnh khắc va chạm, nắm đấm hai bên lao vào nhau lần thứ ba. Tần Mục thu quyền, xua đi khí thế cuồn cuộn, gã đại vu đầu voi gầm lên định đấm tiếp một quyền vào mặt Tần Mục, nhưng quyền chưa kịp tới nơi thì trong người hắn đã vang lên tiếng nổ lách tách liên hồi, xương cốt chật khớp, nguyên khí phân tán, hắn gục xuống như đống bùn nhão, chỉ còn thở ra chứ không hít vào. Thì ra quyền lực và quyền ý từ ba đấm trước của Tần Mục đã đánh nát toàn bộ cơ cấu bên trong của hắn. Đám sĩ tử Lục Hợp Điện há hốc miệng đứng như trời trồng. Hoàng pháp sư Thái toàn thân lạnh toát vì Tần Mục ra tay quá bạo, dọn sạch hai sứ giả ngoại quốc ngay trong Thái Học Viện. Tần Mục mặc kệ họ, quay sang mỉm cười nhìn ban công thố. Ai tới dọn tàn cuộc, rửa mặt đất đi. Tiểu vương gia, bản lĩnh của ta cũng được đấy chứ, có muốn ra tay không? Tin dữ lập tức bay về phòng đại tế tử Cố Ly Noãn, quản sự chạy sộc vào hớt hải. Không xong rồi, Thái học bác sĩ Tần Mục lại gây chuyện rồi. Cố Ly Noãn nhấp trà thản nhiên, việc này có gì phải hốt hoảng? Hắn là Thiên Ma giáo chủ, gây chuyện thôi cũng khiến ngươi hoảng hốt vậy sao? Hắn không gây chuyện mới là chuyện lạ. Hắn xử ai rồi? Quản sự thở dốc, hắn thu dọn hai sứ giả của Man Địch Quốc. Tách, chén trà trên tay Cố Ly Noãn vỡ vụn, ông ta giật bắn người biến sắc, sứ giả Man Địch Quốc lại còn xử hai người. Ta đã mời ăn rồi, tại sao vẫn làm khó ta? Định chạy ra ngoài nhưng Cố Ly Noãn vội khựng lại, bước qua bước lại nhủ thầm, hắn là Thiên Ma giáo chủ, đứng đầu đệ nhất thánh địa ma đạo, ta đi trách cứ chẳng khác nào chán sống, việc này cứ bẩm báo trước cho thái tử điện hạ. Ở gần đó, Bá Sơn tế tử nhìn hiện trường mà đầu óc quay cuồng. Sư đệ, ta chỉ bảo ngươi thăm dò thực lực của ban công thố, ai bảo ngươi dọn dẹp sứ giả của Man Địch Quốc chứ? Hiện tại Duyên Khang quốc trải qua 2 lần tai họa, quốc lực suy yếu nghiêm trọng, mục đích loan đích khả hãn, sai sứ giả tới Duyên Khang ngoài việc học tập ra thì còn muốn thăm dò xem Duyên Khang suy yếu tới mức nào. Ông ta là hùng ưng cát cứ ở bầu trời thảo nguyên, có thể chuẩn bị xâm chiếm xuống phía đông bất cứ lúc nào, chỉ cần cho ông ta cơ hội, ông ta sẽ thống lĩnh thiết kỵ thảo nguyên, đánh phá Trung Nguyên. Có điều chắc chắn là con báo Tần Mục không quan tâm tới những vấn đề này, hắn ra tay hạ sát hai vị sứ giả, hành động của hắn có thể sẽ châm ngòi chiến sự giữa hai quốc gia. Hiện tại ảnh hưởng của thiên tai vẫn chưa hết, Duyên Khang quốc đang suy yếu, nếu như loan đích khả hãn nhân cơ hội này dẫn quân tấn công, e rằng sẽ có đại nạn. Bá Sơn tế tử lúc này có chút hối hận vì đã kêu Tần Mục đi thăm dò ban công thố. Vị sư đệ đến từ đại khư này không coi trời đất ra gì, to gan lớn mật, sau khi xử lý sứ giả phái tới Duyên Khang, hắn vỗ mông về lại đại khư là hết chuyện, nhưng hắn đi và để lại cả một mớ rắc rối. Tuy nhiên, ban công thố vẫn giữ vẻ mặt lạnh nhạt đến đáng sợ, hắn lên tiếng nói, giáo chủ Thiên Ma giáo bản lĩnh đương nhiên không tồi, có lẽ giữa chúng ta có hiểu nhầm gì đó, nếu giáo chủ không chê bai, mai ta sẽ mở yến tiệc ở Ngọc Hương Lâu trong kinh thành để chuộc lỗi với giáo chủ, Tần giáo chủ thấy sao? Tần Mục thoải mái cười đáp, được, hai tên tùy tùng này của ngươi to gan lớn mật, dám ra tay với ta, ngươi là chủ nhân đúng là nên đãi tiệc thỉnh tội. Ban công thố co giật khóe mắt rồi quay người bước đi, Tần Mục phóng sát khí đằng đằng khóa chặt đằng sau. Dù vậy, ban công thố vẫn di chuyển bước thấp bước cao cực kỳ quái dị để triệt tiêu mọi sơ hở. Đến lúc này, Tần Mục mới hít một hơi khí lạnh, hắn thầm đánh giá, Bá Sơn sư huynh, ngươi giao cho ta một việc khó nhằn. Gã ban công thố này là một nhân vật mạnh nhất cùng trang lứa mà ta từng gặp, người này nhất định cũng là bá thể như ta. Bá Sơn bực mình quát, vì thế mà ngươi xử luôn sứ giả tới Duyên Khang sao? Tần Mục lúng túng đáp, người cũng không nói không thể ra tay. Hơn nữa, ở ngoài thảo nguyên không phải chúng ta dọn rất nhiều đại vu của Lâu Lan Hoàng Kim Cung đó sao? Lần này chỉ 2 người, đã ít lắm rồi. Bá Sơn giận quá hóa cười. Giống nhau sao? Lần trước dùng thân phận võ khả hãn, lần này người ta đại diện cho Man Địch Quốc, ngươi làm vậy là coi thường nước người ta. Tần Mục tỏ vẻ vô tội nói, ngươi không nói gì, thu dọn cũng thu dọn rồi, giờ có cứu lại được đâu. Bá Sơn than ngắn thở dài, bây giờ ngươi đợi thái tử triệu kiến đi, chắc thái tử đã nghe nói về chuyện này rồi, hắn chắc chắn sẽ còn đau đầu hơn cả ta. Ngươi là ma giáo chủ Thiên Ma giáo, lại là công thần, vị trí thái tử là người giúp hắn tranh giành được, hắn đánh không được, mắng cũng không xong. Hài, nói rồi, Bá Sơn như chợt nhớ ra gì đó, ông trầm giọng lên tiếng, nếu như ban công thố là lão quái vật kia, tối nay ngươi nhất định phải cẩn thận, quái vật biết tên họ là có thể làm phép hại người được đấy. Tối nay ta sẽ sang phòng ngươi.
Tần Mục gật đầu, nhân vật có thể khiến đồ tể Gia phải mai danh ẩn tích thì không thể không đề phòng. Đầu giờ chiều, Thái tử Linh Ngọc Thư đích thân tới Thái học viện gặp Tần Mục. Tần Mục vội hành lễ, điện hạ đích thân tới đây, tiểu thần vô cùng lo sợ. Linh Ngọc Thư thở dài đáp, ta không thấy ngươi sợ hãi gì cả, ngược lại rất bình tĩnh. Tần giáo chủ, việc hôm nay khiến ta rất đau đầu, nghĩ cả buổi trưa vẫn không ra, ngươi bảo ta phải xử lý như thế nào đây? Tần Mục hiến kế khét lẹt, rất đơn giản. Điện hạ viết thư cho Loan Đích Khả Hãn, nói hai sứ thần dạ tính khó thuần ở thánh điện Thái học viện dám ra tay mưu hại trung tán đại phu Tần giáo chủ. Tần giáo chủ nổi giận đã xử lý hai sứ giả, hiện vẫn chưa nguôi giận nên yêu cầu Loan Đích Khả Hãn phải bồi thường xin lỗi, nếu không hậu quả khôn lường. Linh Ngọc Thư há hốc mồm cạn lời, được, viết như vậy đi. Nếu Loan Đích Khả Hãn nổi giận dẫn binh tới, ngươi hãy đi đánh trận đầu, mang đầu sông pha phía trước cho ta. Thấy Tần Mục mặt xám xịt, Linh Ngọc Thư cười tiếp, Thiên Ma giáo chủ cũng biết sợ sao? Ở Thái học viện có 400-500 sứ giả, những ngày nào người hứng lên lại xử vài người thì ta làm sao thu dọn nổi? Tần Mục lúng túng nói, ta cũng không thường xuyên sát nhân đâu, việc này cũng là có nguyên nhân cả mà. Linh Ngọc Thư trầm giọng lên tiếng, giờ ngươi đã là bậc thần thông, bản lĩnh cao lên rồi. Trước đây phụ hoàng bổ nhiệm ngươi làm trung tán đại phu, chỉ cho ngươi một chức quan hữu danh vô thực, không có thực quyền. Chi bằng thế này đi, ta giao cho ngươi một chức vụ có thực quyền. Phụ hoàng và quốc sư đã tỉnh rồi, mấy ngày nữa ta sẽ không cần quản lý triều chính nữa, chắc chắn phải đi cứu tế thiên tai. Ngươi đi cùng ta, lần này ta đi còn cần dẫn theo một số quan viên công bộ, một số sĩ tử của Thái học viện. Thái tử thật sự không yên tâm Tần Mục, để tên ma đầu này ở lại đây chắc sẽ lại xảy ra chuyện, vì thế không bằng dẫn hắn đi theo bên cạnh. Tần Mục ngẫm nghĩ một lát, bản thân hắn ở lại Thái học viện đúng là cũng không có việc gì làm, không cho đánh nhau cũng không cho hạ sát người khác, hạn chế quá nhiều, không bằng đi cùng thái tử. Bàn xong chuyện này, Linh Ngọc Thư đột nhiên quay sang hỏi nhỏ, nghe nói muội muội ta hôm qua ngủ ở chỗ ngươi. Tần Mục giật mình, nghiêm túc chối phát, điện hạ, tuyệt đối không có chuyện này, đừng nghe lời tiểu nhân gièm pha hủy hoại danh dự của ta và công chúa. Linh Ngọc Thư nhìn thẳng vào mặt hắn, thấy thần sắc của hắn không giống như đang nói dối, thế mới yên tâm, thở phào nói, ta tin ngươi. Được rồi, việc lỡ tay đánh chết sứ giả ta sẽ giúp ngươi lo liệu, mặt giấy viết thư cho Loan Đích Khả Hãn, ngươi cũng chuẩn bị đi, qua vài ngày nữa theo ta rời kinh. Tần Mục nhìn theo bóng thái tử đi xa, Bá Sơn tế tử bước tới, dáng vẻ thần bí nói, ta vừa nghe lén thái tử nói Lục công chúa Linh Dục Tú đêm qua ngủ lại chỗ ngươi. Nói đi rồi lại nói lại, sáng nay ta đích thực nhìn thấy Lục công chúa và hai cung nữ xách đèn lồng xuống núi, có phải các ngươi? Tần Mục đau đầu, ngắt lời ông ta nói, tuyệt đối không có chuyện này. Sư huynh, đồ tể Gia mỗi lần gặp người đều bỏ chạy, chính là vì người to miệng, không dám sư đồ hội ngộ. Ngươi thay đổi chút đi, đừng nghe lời đồn đại mà tin là thật. Bá Sơn tế tử lúng túng nói, ta cũng chỉ hiếu kỳ mà thôi, ngươi yên tâm, ta rất kín mồm kín miệng, không giống như kẻ xa cơ vệ quốc công, nào cũng oang oang kể lể khắp nơi. Nếu như Ban công thố là lão quái vật, tối nay ngươi sẽ nguy hiểm đấy. Tối nay chúng ta ngủ chung một phòng, có gì còn giúp đỡ lẫn nhau. Tối nay khi đi ngủ, ngươi hãy chú ý quan sát một chút, đừng ngủ say quá. Miệng thì nói thế, nhưng đêm đến, Bá Sơn ngáy vang như sấm làm rừng rung trao đảo, khiến Tần Mục mất ngủ. Đến canh tư, gió lạnh thổi bật tung cửa sổ, âm thanh tụng niệm vu thuật huyền bí vọng vào. Ban công thố đã khởi động yếm thắng pháp từ xa. Tần Mục lập tức dùng tạo hóa thiên ma công phong ấn hồn phách, cho thiếu bảo kiếm treo đầu giường. Mấy bóng trắng vừa lướt qua liền bị kiếm quang chém rớt. Bất ngờ, hàng trăm người tí hon tay cầm đao phủ cưỡi ngựa nhỏ trèo qua cửa sổ, leo lên ngực Bá Sơn rồi xông lên giường Tần Mục. Cùng lúc đó, trong gió lạnh vọng lại tiếng gọi tên Tần Mục. Dù hắn không đáp lời, nhưng tâm có cảm ứng, một luồng băng hàn đánh thẳng vào ấn đường làm hồn phách hắn cứng đờ, cơ thể bất động. Đám người tí hon reo hò chui vào người Tần Mục, trói chặt hồn phách bị phong ấn của hắn, vác lên một tế đàn bay vào bóng tối. Xung quanh xuất hiện các tượng gỗ mặt cười mặt khóc khổng lồ, cùng con mắt lửa khổng lồ của Ban công thố. Đến đây thì cũng đã hết tập 101 của Mục Thần Ký. Liệu rằng trận chiến linh hồn bùng nổ ngay trong cơ thể Tần Mục sẽ diễn ra kịch tính như thế nào? Hãy đón xem ở tập tiếp theo trên kênh YouTube Review 5 phút Pro nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.